Xin chào quý vị, chào mừng quý vị đến với không gian của Sài Gòn by Night, nơi mà Minh Đức sẽ ngồi đây và lắng nghe những câu chuyện thú vị mà những vị khách mời mang đến. Đó có thể là một người mà quý vị rất quen thuộc, nhưng cũng có thể một người quý vị nhìn thấy họ sẽ nhớ mang máng rằng mình đã từng thấy họ ở đâu đó và mình cũng tò mò muốn biết họ là ai. Hoặc cũng có thể là một người quý vị chưa bao giờ biết đến, nhưng câu chuyện của họ mang đến thú vị vô cùng. Đó là những gì mà Sài Gòn by Night hứa sẽ mang đến cho quý vị. Và ngày hôm nay thì sẽ có một vị khách mời bất ngờ thú vị như vậy. Thì bây giờ xin mời quý vị cùng chào đón người đàn ông áo đỏ mang tên Nguyễn Văn Chánh. Dạ, em xin chào anh Minh Đức và chào tất cả mọi người. Xin chào anh Chánh, mời anh Chánh lên trên này mình ngồi mình chào nhau tí nhỉ. Dạ, chào anh. Anh mang theo cái gì nhỉ? Đây là cái loa Rồi, đây rồi. mà đỡ em kiếm sống em nuôi con. À rồi, Đức nhớ rồi, Đức nhớ cái loa này rồi, anh cứ để cái loa ấy đấy. Thưa anh Minh Đức, em đỡ lo. Dạ. Thưa quý vị, sở dĩ tôi giới thiệu là người đàn ông áo đỏ là bởi vì theo như là những gì mà mình được biết là anh Chánh chỉ có duy nhất một bộ đồ đỏ này thôi. Đó là hàng ngày anh bán ở trên vỉa hè, bán bánh ống, bắp nổ, những cái thứ mà chúng ta rất là quen thuộc, những cái món ăn ngày xưa lúc còn nhỏ. Thế nhưng mà nếu mà chỉ bán bánh ống, bánh nổ thì nó quá bình thường. Anh Chánh tạo cho mình một cái phong cách rất đặc biệt là anh mở nhạc và anh nhảy múa bên vỉa hè và nhiều người tò mò, thích thú bởi vì nhìn anh trông cũng hay đúng không anh Chánh? Trông anh cũng mũm mĩm. Coi như sẵn chỉ còn một ít nữa là chúng ta bắt đầu đón chào một mùa xuân mới, một mùa xuân 2019. Thứ nhất là tôi tạo cho một cái niềm vui, mang đến cái vui xuân. Và cái thứ hai nữa là tôi tăng thêm phần dùng ngó chú ý đỡ rồi là người ta vui, người ta thích, người ta mua. Cái thứ ba nữa là tôi kiếm một đồng bạc đỡ giờ là chủ yếu là tập trung cho con. Thì thời gian qua tôi đã làm như vậy. Đấy, thế là câu chuyện của anh Chánh giản dị là như vậy thôi, nhưng mà thực ra nó thú vị ở chỗ là đằng sau đó. Nhìn anh Chánh ở đây chắc là mọi người cũng đã nhớ ra đúng không? Mọi người nhớ ra người đàn ông áo đỏ, có thể mình đã nhìn thấy đâu đó trên đường phố Sài Gòn. Trước khi bắt đầu câu chuyện đi, Minh Đức thử muốn anh thử diễn lại một đoạn những cái động tác của anh, những cái cảnh nhảy múa của anh, để cho mọi người, những ai mà chưa nhìn thấy anh thì cũng đã hình dung là anh đã làm gì, phải không ạ? Dạ thưa anh, là để em mới nhạc vậy. Tết là Tết, tất ta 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 ta, Tết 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 là Tết là Tết. Tết là Tết, Tết với nơi gì mới hiền nhà. Tết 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 là Tết, vượt qua trong ngày vô phố. Tết Tết là Tết là Tết, cho nghĩa xa đời để xưng về. Tết Tết là Tết là Tết, con trong mọi quê quần bên nhau. Rồi, tắt nhạc được rồi. Ôi vui quá. Đó là vui, cảm ơn anh Chánh. Rồi anh mời anh. Cảm ơn tất cả mọi người đã ủng hộ cho Ba Chánh thật cảm ơn. Ba Chánh anh là Ba Chánh. Dạ Ba Chánh. Mọi người thấy đó, tức là những cái động tác nhảy múa của anh Chánh nó cũng rất là đơn giản. Nó chỉ là giống như một cái để mời mọi người đến mua hàng hay là một cái gì đấy gây chú ý thôi. Khi mà anh nhảy múa thì có nhiều người đến xin chụp ảnh cùng với anh không? Dạ thưa anh Minh Đức, là nhiều người lắm. Rất là tất cả các bạn trẻ đi ngang qua lại cứ xin chụp hình nhiều lắm. Tết nhất là nhìn ông trông anh cũng phương phi này, chắc là mọi người thích chụp hình giống như may mắn, lại còn mặc màu đỏ nữa. Nhưng mà mình phải vui lên anh Minh Đức hơn. Tại vì gần tới đây chuẩn bị đón chào một mùa xuân mới. Đúng rồi. Một mùa xuân vinh quang, một mùa xuân hạnh phúc của quê hương đất nước chúng ta. Mình muốn hỏi là anh Chánh là người quê ở đâu? Nghe giọng anh giống như người miền Trung ấy. Dạ thưa anh, coi như em là Nguyễn Văn Chánh, thôn Tân Lập, xã Nhân Lộc, huyện An Nhơn, tỉnh Bình Định. Và anh bắt đầu vào Sài Gòn từ khi nào ạ? Dạ thưa anh, là bắt đầu năm 2005. Tức là cái bản thân của em từ nhỏ tới lớn em sống với cha mẹ và đi học mới cái lớp 9 nên trình độ em cũng rất ít. Cho đến năm 1991 coi như là em đi bộ đội, cho đến là em mãi là em làm tròn trách nhiệm. Đến cuối năm 1993 em mới trở về địa phương sống với cha mẹ, mới lấy vợ làm ăn. Cuộc sống ở quê thấy càng ngày khó khăn. Ví dụ như mà làm ruộng ra thì tính ra nhân rộng ra 3 tháng tròn thì một sào ruộng dư chỉ có được 60 kg lúa nhưng mà tính ra lúa bên đây có 20 thì làm sao mà có trung chi cho mấy đứa con ăn học đã. Chính vì anh Minh Đức ơi,
thì em mới bỏ đi lưu lạc ở đất thành phố này. Và anh vào Sài Gòn năm 2005 đến nay là cũng được 13 14 năm. Dạ. Lúc mới vào Sài Gòn thì anh đã làm gì ạ? Dạ, thưa anh là lúc đầu đó coi như lên dòng tay bà thím là dẫn đi về Sài Gòn để mua bán rong. Bà mới thấy là coi như bà con bà mới đi dẫn đi, mà bà dẫn đi vào Sài Gòn á là bà cho anh một cái ôn mì hồi hai đứa cháu chia tay. Thì đất Sài Gòn thưa anh Minh Đức rộng quá thì làm sao mà ấy được. Tôi rất sợ, tôi sợ lắm anh Minh Đức không. Tôi ráng cố gắng bán hết cái thúng đậu phộng 4-5 giờ chiều rồi là từ từ tôi mới hối đàn về. Sài Gòn rộng quá mới vô anh Minh Đức ơi, tôi run sợ quá anh Minh Đức à. Tức là anh sợ nhất là sợ cái gì lúc đấy ạ? Thứ nhất là coi như không biết đàn, thứ hai là xe cộ đông quá anh Minh Đức ơi. Mà lúc đó là em ở hẻm 385 Nguyễn Công Trứ, quận 1. Em về tới nhà nhưng mà em cũng không biết đường vô anh Minh Đức hơn. Và cái bà thím bà đi ra bà uống nước bà thấy bà mới dẫn vô. Tức là anh vào và anh bán đậu phộng đúng không ạ? Dạ. Cái này Minh Đức cũng tò mò thôi, tại vì thực ra mình chưa ở vị trí đó bây giờ mình không biết, nhưng mà năm đó tức là anh tuổi thanh niên đúng không ạ? Anh tuổi cũng trên thanh niên một chút. Và anh bán đậu phộng thì có nhiều người ta cảm thấy rất là mắc cỡ, rất là xấu hổ khi đi bán hàng rong, thì anh có bị gặp cái cảm giác đấy không? Dạ thưa anh, có gì đâu mà xấu hổ. Tức là em buôn bán em làm tất cả những việc gì lương thiện không vi phạm đến pháp luật là coi như em làm hết. Em mặc cái áo này người ta nó cùng điên nhưng mà cò họ đi, cò họ. Tức là anh cuối cùng anh đã bán đậu phộng trong bao nhiêu lâu ạ? Thưa anh là em cũng bán được 3 năm, coi như là nó Phú Yên mấy bạn Phú Yên ở ngoài đó tập trung vô bưng đó đậu phộng mà bán vé số nhiều quá, người ta ít mua em đi, em mới chuyển sang ra coi như mới bán người đó. Tóm lại là vì có nhiều người ở ngoài quê vào bán quá, cho nên là dần là bị cạnh tranh đúng không? Dạ, đúng rồi. Thế là về anh bắt đầu chuyển sang bán cái gì ạ? Dạ thưa anh là em mới chuyển sang bán đồ cốm anh Minh Đức. Đồ cốm là bánh cốm này thì tức là đây này, đây là chính là những cái món mà anh ấy bán này. Cái này gọi là bánh lò bánh ống, mà bánh ống này, bắp rang này, đó là bắp nổ, bỏng gọi là bỏng ngô. Vậy là anh vào đây một mình hay là cả vợ con anh? Vợ em á là ở nhà lo chăm sóc mấy đứa con ăn học. Anh là mấy đứa con ạ? Dạ 3 đứa con. Em thì vào đây lưu lạc để kiếm sống, để nộp tiền học cho cháu vậy anh biết ra. Thế có nhớ là trung bình một tháng là anh gửi về nhà cho chị bao nhiêu tiền? Có nghĩa là cái này là cũng gọi như là đi cá cắm công. Tức là bữa tháng nào là cá ăn nhiều thì em mới đạt, còn cá không ăn thì phải đành chịu thôi anh biết Đức ơi. Thế tháng nhiều nhất là bao nhiêu? Đức thì đứa anh cũng được coi như 5-6 triệu vậy dạ. Cái buôn bán đất Sài Gòn là phải tiết kiệm anh Minh Đức không? Ví dụ đi, chẳng hạn như Đức thử là một con tính đi, ví dụ như là cái gói gọi là bỏng ngô này đi, bình thường anh mua giá gốc là bao nhiêu? Thưa anh là tại chỗ là em mua 10.000, 12.000 tùy theo chỗ. 12.000. Và anh bán ở ngoài là dạ thưa anh là 20. Nhưng mà thưa anh Minh Đức ví dụ như người ta thương á là người ta cho 20 em cũng được. Mà thưa anh Minh Đức là những người cá 15.000 thì em cũng bán để chạy hàng. Trung bình thì một ngày anh bán được khoảng bao nhiêu túi này? Mấy bữa kia thì bán ít lắm, nhưng mà cái từ ngày mà những nhà viết bài lên thì coi như là người ta rất ủng hộ. Mời anh ấy đến đây mà không mời uống gì cả, đấy mà kể chuyện say sưa như thế đấy. Anh có khát nước không ạ? Dạ thưa anh Minh Đức, em khát nước cho bây giờ anh uống gì ạ? Cho em xin ly trà đá anh Đức Dạ. Có hết. Dạ. Một khi đã là Sài Gòn ấy thì từ trà đá vỉa hè, cà phê sữa đá cho đến bia, rượu, cái gì cũng có. Trà đá có ngay. Đây. Xin lỗi anh nhé, xin lỗi anh là để anh kể chuyện nhiều quá mà không mời anh uống nước. Rồi, trà đá mời anh ạ. Mới đi lấy hàng cho vợ nó bán thì cũng mệt quá thôi anh Minh Đức. Rồi anh uống nước. Chào tất cả mọi người, tôi uống miếng nước. Bây giờ mình tiếp tục câu chuyện nhé. Như vừa nãy anh kể thì là một tháng thì anh gom góp tháng ít tháng nhiều thì anh cũng có thể gửi về nhà được chừng đấy. Thì đấy là anh lo cho vợ con ở quê. Thế vậy còn anh thì sao? Anh một tháng anh tiêu cho mình ấy hết bao nhiêu tiền? Dạ thưa anh Minh Đức là không có nói chuyện xấu hổ là thật tình là những mạnh thường quân á mà coi như mỗi buổi tối rồi thấy bán người ta cho cơm thì em thật tình là em rất cảm ơn những mạnh thường quân, cảm ơn những nhà tốt bụng, là em cũng xin thêm một hộp nữa là thưa Minh Đức là đỡ sáng đó là dèm phép cái lỗ đỡ sáng em ăn là cái trong cái đấy là cũng nhân lên nhiều tháng. Chi phí anh có thể tính ra chi phí cho anh ấy ở Sài Gòn là khoảng bao nhiêu, ví dụ là tiền thuê nhà này rồi ăn chi tiêu linh tinh. Cái tiền thuê nhà ở đó là gọi là ở tập thớ, ở cứ nộp 25.000 trên một đêm. Còn cái tiền mà ăn ngoài đường là do mình biết tiết kiệm thì nó có dư. Tức là chắc là mọi người ở đây thì cũng đồng hương với nhau, chắc cũng có bạn bè buôn bán ở đây, chắc thì cũng có đi nhậu đúng không ạ? Dạ không, rồi ráng làm rồi có nhậu cũng nhiều quơ rồi gặp anh em mà. Cho ở đây là coi như ráng kiếm tiền mà đỡ đầu tư vào cho con. Vậy thì trong từng đấy năm vào đây thì mỗi một lần mà Tết đến á
Đó, Tết đến thì anh thường là chuẩn bị Tết cho mình và cho gia đình mình như thế nào? Cái năm nay là vợ nó vô để khám bệnh rồi đó không nói, nhưng mà mỗi năm là thưa anh cũng dành dụm chút ít gói chừng vài triệu, 3-4 triệu, rồi giờ cho vợ nó mấy đồ, rồi cho con rồi nó mấy đồ, rồi nó sắm sửa bánh kẹo đồ trong dịp Tết anh Minh Đức à. Anh có về ăn Tết luôn không? Dạ Anh có về ăn? thưa anh là có chứ. Ví dụ như câu hát là con biết bây giờ mẹ chờ tiếng con, khi thấy mai đào nở rộ bên đường, bên mái tranh nghèo ngồi quanh bếp hồng, trồng bánh trưng chờ trời sáng, đỏ hay hay những đôi má đào. Đó thì mình nhớ, cảm thấy nhớ quê hương, mình nhớ con. Thế bây giờ thì sẽ tặng cho anh một bài hát. Ai đến với Sài Gòn by Night cũng được tặng bài hát. Thì hôm nay tặng anh một bài hát về mùa xuân đi. Anh thích một cái bài hát gì về mùa xuân ạ? Dạ, câu chuyện đầu năm. Đúng rồi, về câu chuyện đầu năm luôn. Vâng, và bây giờ chúng ta hãy cùng chào đón ca sĩ Thanh Thảo và guitarist Minh Trung sẽ tặng cho anh Ba Chánh bài hát mà anh yêu thích là bài Câu chuyện đầu năm. Trên đường đi lễ xuân đầu năm, qua một năm ruột rối tơ tằm, năm mới nhiều ước vọng chờ mong, may nhiều rủi ít ngóng, trong xuân này pháo đỏ rượu nồng, ta cùng nhau đón thêm mùa xuân. Xuân dù thay đổi biết bao lần, xin khấn nguyện kết chặt tình thân, viên cành lộc những bâng khuâng, năm nay chắc gặp tình quân. Xin khấn nguyện kết chặt tình thân, viên cành lộc những bâng khuâng, xuân này chắc gặp tình quân. Sẵn nhân dịp ở đây là thấy ca sĩ Thanh Thảo hát rất hay, và coi như là Ba Chánh thay mặt cho gia đình, cho gia đình xin kính chúc ca sĩ Thanh Thảo mỗi bước vươn lên, năm mới hát những bài hát hay hơn. Cảm ơn Cảm ơn Thanh Thảo và cảm ơn Minh Trung rất nhiều. Chúng ta cùng tiếp tục câu chuyện với anh Ba Chánh. Anh lấy vợ trên từng đấy năm thì không biết là con anh bây giờ đã lớn chừng nào rồi ạ? Học đến đâu rồi ạ? Là đứa con đầu em là Nguyễn Thị Hồng Hiếu, đại học năm 3. Rồi con thứ hai là Nguyễn Tấn Tài. Nó thi vô lớp 10 á, nó học cái trường chuyên. Trường chuyên à? Dạ, thưa anh thì thấy cũng mừng. Trường Lê Quý Đôn thì cũng mừng. Rồi thưa anh là còn một đứa là Nguyễn Tấn Năng, cháu nó đang theo học lớp 5. Hiếu này, Tài này, Năng. Vậy thì khi đặt tên con như vậy là anh chị mong đợi cái điều gì, hay là có cái điều suy nghĩ gì mà đặt tên con? Nghe rất là hay như vậy. Dạ thưa anh Minh Đức, vậy này, có nghĩa là em chỉ mong sao mà mấy đứa con mình nó trở thành con ngon trò giỏi. Từ khi mà anh đi bán bánh nổ á, ở vỉa hè, và anh mặc cái bộ đồ đỏ như thế này, rồi anh nhảy múa như thế thì cũng có nhiều người thích thú, nhưng cũng có nhiều người như anh nói, người ta cũng nói là anh khùng điên. Thế nhưng mà mấy đứa cũng tò mò biết là về những đứa con của anh. Tại vì con em là học đó là học bên tin học à, nó thấy là truyền thông là quay em dữ quá, nó nói là coi như truyền thông là con dao hai lưỡi, một mặt là đi trước, còn một mặt là coi như cũng nguy hiểm. Con trai của anh tên là bé Tài, nó học về công nghệ thông tin, thì nó cũng có biết là cái câu chuyện về ba, và nó cũng có cảnh báo ba là truyền thông là con dao hai lưỡi, tức là bé đã suy nghĩ rất là sớm về cái chuyện đấy. Thế nhưng mà các bé khác thì sao? Thì các bé thấy ba mình nhảy múa như vậy, và có thể là đôi khi là thấy đọc trên mạng thấy người ta cũng vừa khen nhưng cũng vừa chê, châm biếm ba mình, thì các bé suy nghĩ như thế nào? Bé Tài cứ nó điện vô là thôi ba đừng làm nữa, bây giờ coi như mấy nhà báo mà tớ ấy ba đừng là đừng ấy nữa, đừng có cho tôi quấn nữa. Cho nên đến đầu hôm là vợ chồng em được 30 mấy triệu ở trong mình là thiệt tình cũng sợ người ta cướp. Một hôm là có sao dài vô cho 3 triệu là mấy ông gác người ta ghét lắm, rồi biết người ta nói xấu em, nói em là thì. Bé Hiếu thì bé học ở trong này đúng không? Dạ không, bé Hiếu còn học Quy Nhơn luôn. Học ở Quy Nhơn. Đại học bên ngành của toán á, nên năm 3 rồi. Dạ. Nó thấy anh nhảy múa như vậy, nó làm cái việc như thế và mọi người ồn ào về cái chuyện đấy, thì nó suy nghĩ gì? Nó có cảm thấy là mắc cỡ hay là xấu hổ hay gì không? Nó xấu hổ nhiều lắm, nó nghĩ xấu hổ, ba làm để là xấu hổ mà nướng nó hay bật học.
Cái nhiều lúc á là giờ em nói vô ở này đó là nói là sợ nó bỏ học nữa, là nó nghĩ chứ bây giờ là cái nhiều lúc là có khi mấy nhà báo rồi cứ tối rồi em cũng nghĩ sợ. Vâng, câu chuyện cũng rất là anh Chánh nói thì rất là cảm động, và có lẽ là hy vọng là các bé bé Hiếu, bé Tài và bé Năng, tất nhiên là có thể các bé cũng cảm thấy ngại cho ba mình, cảm thấy có thể là xấu hổ mắc cỡ, vì dẫu sao thì ở cái tuổi đang lớn thì mình cũng rất là dễ nhạy cảm với những cái nhận xét xung quanh về người thân của mình. Nhưng mà có lẽ là có một cái điều cao hơn tất cả, đó là Ba Chánh của các bé đã làm tất cả vì tương lai của những đứa con của mình. Và hy vọng là các em sẽ hiểu cho ba mình nhé. Ba của các em đang làm một việc rất là chân chính, không hại ai cả, đang làm một việc đàng hoàng, và quan trọng nhất là làm điều đó là vì các em. Trong cuộc sống này chúng ta còn có nhiều những cái công việc lạ lùng lắm, chúng ta chẳng ai biết trước được điều gì đâu. Nhưng mà biết đâu được ấy, thì cuộc đời mà sẽ có cái ngả rẽ nào đó sẽ làm thay đổi tất cả và sẽ đem đến những điều tốt đẹp đến cho gia đình các em. Vợ chồng em một hôm thường là chịu gian khổ bán đến 1-2 giờ sáng mới giờ, nhưng mà hôm mất 7-8 giờ em làm gì chứ sợ. Thưa anh ghê nói vậy em không sợ. Tại vì chắc là lúc mà báo đăng lên chắc người cũng đến, chắc có ai cho ai cho tiền không? Có một cái cô coi như là ở nước Canada tới tại phòng trọ cho em luôn, nhưng mà mọi người là ngồi ở tập thể mà đông, sao người ta không cho. Người ta nói em là xáo trá làm ấy gì thì người ta cho, là người ta đụng quýnh đụng em nói gì mà xá nói em là vậy. Cho nên từ chỗ đó biết sợ. Là thưa anh Minh Đức là có theo nó dạy là em gồm góp khi đây là coi như cũng được 37.500.000. Hồi sáng là em mới trở vợ đi rồi em mới vô ngân hàng mới gói cho em sợ thiệt tình Minh Đức là cái đồng tiền là hầu giờ em ơi làm thấy cái đồng tiền nó to quá, em sợ là người ta cướp đi mất đi thì coi như lấy gì mà đỡ về cho con. Mọi người cũng thương anh và cũng gửi tặng anh một cái số tiền. Hy vọng là với số tiền đó anh có thể làm được một cái việc gì đó đáng. Anh định làm gì với số tiền đấy? Thưa anh là cái nghèo khổ là chi sao chi đúng, không có dám tiêu lá lơ. Chủ yếu là coi như bó cho trong ngân hàng đấy là gọi là gỡ cất lại cho con. Khi nào lệnh thầy cô là biếu nộp là phải đi nộp lại Minh Đức. Do cho thấy đúng là một con người suy nghĩ rất là chân thành. Có một cái điểm Minh Đức rất thú vị ngày hôm nay thấy ở anh Chánh, đó là anh nói chuyện rất là lưu loát, rất là sôi nổi. Có lẽ đó chính là cái kỹ năng của anh sau nhiều năm bán hàng. Vậy là anh đã vào Sài Gòn đến nay là đã được 13-14 năm. Đó, với từng ấy năm thì có thể coi như người ta là một phần của thành phố này rồi. Ngày xưa anh sợ, bây giờ anh thích rồi chưa? Dạ, mình thích nhiều lắm. Cũng sẵn nhân dịp đây, thưa anh Minh Đức cho em gửi lời chúc tất cả các cái mạnh thường quân, mà chúc tất cả cái mọi người một năm mới an lành, an vui và hạnh phúc. Vâng, và Minh Đức cũng một lần nữa cảm ơn anh Ba Chánh rất là nhiều. Anh đã đến đây mang theo câu chuyện của mình. Đó là một câu chuyện có thể khiến cho chúng ta cảm động, nhưng cũng có thể khiến cho chúng ta cảm thấy lạc quan thì yêu đời. Giống như là anh Chánh, anh làm tất cả những gì mà có thể nhiều người không dám làm, hoặc không muốn làm, hoặc ngại làm. Như anh nói là không vi phạm pháp luật. Quan trọng nhất là vì tương lai con cái. Anh có kế hoạch tương lai như thế nào? Dạ thưa anh là chừng nào đó mới ấy, chứ bây giờ là có nghĩa là trách nhiệm là dành dụm là nuôi con ăn học là chính anh Minh Đức xin cảm ơn anh Ba Chánh rất là nhiều. Anh đã đến đây và chia sẻ câu chuyện của mình. Thì cũng đang không khí năm mới, Minh Đức cũng xin chúc anh và gia đình của mình có thật nhiều niềm vui, nhiều sức khỏe, và có thật nhiều những cái thành công an khang thịnh vượng trong năm mới. Riêng anh, đặc biệt riêng anh thì hôm nay Đức gặp mình anh ở đây thôi, thì Đức cũng chúc anh là giữ mãi được cái sự lạc quan trong mình, để anh có thể làm những cái gì mà anh nghĩ là tốt nhất cho những đứa con của mình. Và Minh Đức cũng tin là những đứa con đó bây giờ có thể các bé còn nhỏ, các bé còn mắc cỡ, có thể xấu hổ này kia, nhưng mà các bé sẽ hiểu anh. Và khi các bé trưởng thành, các bé sẽ cảm ơn những ngày tháng như thế này. Thì một lần nữa cảm ơn anh Chánh rất nhiều. Em cảm ơn Minh Đức và chúc anh Minh Đức là coi như một năm mới an khang thịnh vượng, vui vẻ. Và chúc tất cả mọi người năm mới an khang thịnh vượng và vui vẻ. Và mỗi ngày mỗi phát triển lên để cho đất nước mình vinh quang. Ngày hôm nay đó là câu chuyện của người đàn ông áo đỏ, anh Ba Chánh. Và rất có thể sau buổi nói chuyện này của chúng tôi thì quý vị sẽ gặp anh ở đâu đó trên vỉa hè Sài Gòn, và sẽ thấy rằng đây không còn là một người lạ nữa, mà là một người mình đã biết, đã quen, đã biết về câu chuyện của người ấy. Và quý vị hãy nhớ ủng hộ anh Chánh với những cái gói bánh nổ như thế này nhé, để anh ấy có thể yên tâm tiếp tục công việc của mình và những đứa con của mình. Và quý vị cũng đừng quên đón xem chương trình Sài Gòn by Night được phát sóng hàng tuần trên kênh YouTube MCVMedia và cổng thông tin Mnet Plus. Đến đây thì Minh Đức và anh Ba Chánh xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại.